Chào các bạn, mình là Thanh. Đây là video đầu tiên trong chuyên mục tìm hiểu về định cư Canada diễn lao động tay nghề cao của mình. Mình đã có 8 năm công tác trong lĩnh vực giáo dục. Mình cũng là một cựu du học sinh Canada và hiện tại đang làm việc ở đây. Mình đã định cư thành công theo hệ thống Express Entry, cho nên mình nghĩ là mình có một chút xíu kinh nghiệm để có thể chia sẻ lại với các bạn. Nếu như mà mình có sai sót gì, hy vọng là các bạn bỏ qua cho, bởi vì trên tinh thần là chúng ta chỉ muốn giúp đỡ lẫn nhau mà thôi. Sau video này, mình hy vọng các bạn có thể hiểu rõ hơn về hệ thống Express Entry của liên bang nhé. Canada tiếp nhận khoảng 400.000 người nhập cư hàng năm theo các diện kinh tế, đoàn tụ, tị nạn và nhân đạo. Chỉ tiêu cho riêng diện kinh tế Economic luôn chiếm hơn một nửa trong 4 diện định cư, và Express Entry giúp đảm bảo hơn một nửa số lượng người của diện kinh tế. Một nửa còn lại là đề cử tỉnh bang và các chương trình khuyến khích lao động để lấp đầy sự thiếu hụt của nhiều ngành nghề đang cần ngay trong thời điểm này. Express Entry gồm 3 chương trình. Canadian Experience Class, đối tượng là các bạn có kinh nghiệm làm việc tại Canada. Federal Skilled Worker, dành cho các bạn có kinh nghiệm làm việc ngoài Canada. Lưu ý là các công việc này phải nằm trong danh sách ngành nghề khuyến khích định cư NOC O, A hoặc B. Đây là 2 chương trình phổ biến nhất. Federal Skilled Trades, chương trình này chỉ dành cho một số nhóm ngành nhất định. Mình thấy phần lớn ứng viên Việt Nam thường tham gia chương trình 1 và 2, nên mình sẽ chỉ nói về 2 chương trình đầu thôi. Tuy nhiên, mình sẽ để đường dẫn ở bên dưới để các bạn tìm hiểu sâu hơn về cả 3 chương trình. Express Entry là một hệ thống trực tuyến cực kỳ đơn giản mà các ứng viên có thể tự tạo hồ sơ và chính phủ có thể lựa chọn được những ứng viên sáng giá nhất. Tại sao mình lại nói như vậy? Đó là bởi vì cho dù các bạn có đạt được các yêu cầu tối thiểu để tạo hồ sơ trong Express Entry cũng không có nghĩa là bạn sẽ nhận được thư mời, mà chỉ đơn giản là bạn có thể được vào một cái pool hay còn gọi là một cái bể bơi mà trong đó có hàng trăm ngàn ứng viên cùng nhau bơi về đích. Cứ khoảng 2 tuần một lần thì chính phủ sẽ có những đợt rút thăm hay còn gọi là đợt draw, nhưng đây hoàn toàn không phải là may rủi mà chính phủ sẽ đưa ra một số điểm nhất định để lấy các ứng viên từ cao xuống thấp. Cho nên những ứng viên nào mà chưa đủ điểm để nhận thư mời thì sẽ tiếp tục ở trong pool và tìm cách cải thiện số điểm của mình và đợi những đợt rút thăm tiếp theo. Như vậy thì cách tính điểm của Express Entry là như thế nào? Nếu như bạn mới tìm hiểu về Express Entry, có thể bạn sẽ thấy là wow, phức tạp quá. Nhưng thật ra chỉ có 4 yếu tố quan trọng chiếm nhiều điểm nhất mà thôi. Thứ nhất là độ tuổi, thứ hai là bằng cấp, thứ ba là trình độ ngoại ngữ, tiếng Anh hoặc tiếng Pháp, thứ tư là kinh nghiệm làm việc tại Canada hoặc ngoài Canada, 1 năm toàn thời gian hoặc 2 năm bán thời gian trong danh sách ngành nghề khuyến khích định cư hay còn gọi là NOC List. Mình sẽ cùng các bạn lướt sơ qua bảng điểm của chính phủ để tìm hiểu rõ hơn nhé. Nếu như bạn đã lập gia đình nhưng vợ hoặc chồng sẽ không sang Canada cùng một lúc với bạn, hoặc vợ chồng bạn đã có quốc tịch hay PR rồi thì bạn sẽ được tính điểm như là người độc thân. Có 4 nhóm điểm chính. A là nhóm điểm cốt lõi mà như mình nói ở phần trên là 4 yếu tố quan trọng chiếm nhiều điểm, bao gồm tuổi, bằng cấp, ngoại ngữ và kinh nghiệm làm việc. B là các yếu tố vợ hoặc chồng. C là các yếu tố về khả năng chuyển giao kỹ năng. 3 nhóm điểm A, B, C sẽ có tổng điểm cao nhất là 600 điểm. D là các điểm bổ sung với tổng điểm 600 nữa, cho nên số điểm tối đa mà một ứng viên có thể đạt được là 1.200 điểm. Phân tích từng nhóm điểm chi tiết hơn thì với nhóm điểm cốt lõi A, đối với tuổi tác, bạn sẽ có nhiều điểm nhất khi bạn đang trong khoảng từ 20 tới 29 tuổi. Với bằng cấp, tiến sĩ sẽ được nhiều điểm nhất, theo sau đó là thạc sĩ, sau đó là 2 bằng với 1 bằng trên 3 năm, sau đó nữa là đại học hoặc bằng trên 3 năm, tiếp theo là cao đẳng, tiếp theo là bằng 1 năm, tiếp theo nữa là bằng tốt nghiệp trung học. Về ngoại ngữ, chính phủ chỉ cho điểm cho chứng chỉ tiếng Anh hoặc tiếng Pháp và chỉ chấp nhận chứng chỉ CELPIP và IELTS General cho tiếng Anh.
TEF và TCF cho tiếng Pháp. Cao điểm nhất là CLB 10 trở lên. Lưu ý là tùy từng chương trình mà có yêu cầu tối thiểu cho chứng chỉ ngoại ngữ để được phép tạo hồ sơ. Các bạn tham khảo thêm tại đường dẫn trong phần mô tả nhé. Ngoài ra, ngôn ngữ thứ hai là tiếng Pháp hoặc ngược lại cũng cho bạn thêm một số điểm. Về kinh nghiệm làm việc thì càng nhiều năm sẽ có càng nhiều điểm. Đây là nhóm điểm B dành cho các bạn có vợ hoặc chồng. Nhóm điểm C cho các yếu tố về khả năng chuyển giao kỹ năng thì những bạn có chứng chỉ ngoại ngữ CLB 7 hoặc 9 trở lên và bằng cấp sau trung học sẽ được cộng thêm điểm. Do đó đạt điểm cao trong bài thi ngoại ngữ có thể cho bạn rất nhiều điểm đó. Kinh nghiệm đi làm tại Canada cũng cho bạn thêm được điểm cộng. Nhóm D với 600 điểm là điểm cộng cho các ứng viên có anh, chị, em, ruột có PR hoặc có quốc tịch Canada, có trình độ tiếng Pháp cao, học tại Canada, có công việc sẵn hoặc có đề cử tỉnh bang. Đơn giản nhất đó là sử dụng công cụ tính điểm trực tuyến của chính phủ sẽ cho bạn được con số chính xác. Mình sẽ để đường link ở bên dưới nha. Cuối cùng thì mình có một số lưu ý nhỏ rút ra từ kinh nghiệm của bản thân muốn chia sẻ cho các bạn. Hồ sơ trên hệ thống Express Entry chỉ tồn tại 1 năm mà thôi, cho nên nếu sau 1 năm mà bạn chưa nhận được thư mời thì bạn cần phải tạo hồ sơ mới. Chứng chỉ Anh ngữ IELTS dùng để đi định cư là IELTS General nha các bạn, không phải Academic. Đối với những bằng cấp ở ngoài Canada, các bạn cần phải làm đánh giá để xem các bằng cấp ấy có tương đương với bằng cấp tại Canada hay không. Và có một số tổ chức được chính phủ quy định để làm việc đó, mình sẽ để đường link ở bên dưới nha. Và điều quan trọng nhất đó là các bạn chỉ cần làm đánh giá cho bằng cấp cao nhất của mình mà thôi. Mình ví dụ nếu như bạn có một bằng đại học và một bằng thạc sĩ ở ngoài Canada thì bạn chỉ cần phải làm đánh giá cho bằng thạc sĩ mà thôi. Còn nếu như mà bạn học đại học ở ngoài Canada nhưng tới Canada để học thạc sĩ thì bạn không cần phải làm đánh giá bằng cấp của bạn. Còn một trường hợp hay xảy ra nữa đó là các bạn muốn lấy điểm trong phần mà có 2 bằng, trong đó 1 bằng trên 3 năm á, thì các bạn cần phải làm đánh giá cho cả 2 bằng đó nếu 2 bằng đó ở ngoài Canada. Còn trong trường hợp mà bạn đã học đại học hoặc cao đẳng ở Việt Nam và bạn tới Canada, bạn học thêm một bằng đại học hay cao đẳng hoặc là một cái postgraduate certificate nữa thì bạn chỉ cần làm đánh giá cho cái bằng cấp trước đó ở ngoài Canada của bạn thôi. Và đối với hồ sơ Federal Skilled Worker thì đôi khi bạn đạt được những cái yêu cầu tối thiểu thì bạn vẫn có thể tạo hồ sơ được, nhưng bạn lại thấy hồ sơ của bạn bị inapplicable. Thì đối với hồ sơ Federal Skilled Worker cần phải qua một bản đánh giá nữa thì mới xác định được bạn có đủ yêu cầu để tham gia Express Entry hay không. Mình sẽ nói thêm về cái này ở trong cái video sau nhé. Nhắc lại một lần nữa là cho dù các bạn có đủ các yêu cầu tối thiểu để tạo thành công hồ sơ trong Express Entry cũng không có nghĩa là bạn sẽ nhận được thư mời. Như vậy, làm sao để cải thiện số điểm? Trong 4 yếu tố mà mình nói ở trên thì ngoại ngữ là dễ cải thiện điểm nhất. Tại sao? Bởi vì độ tuổi, nếu như bạn đã trên 29 tuổi thì bạn không thể nào làm được gì cả, bạn không thể nào níu kéo thanh xuân được. Với bằng cấp thì bạn cũng cần ít nhất 1 đến 2 năm và một số tiền nữa để các bạn học thêm lên. Với kinh nghiệm đi làm thì bạn cũng cần 1 đến 2 năm nữa để tích lũy. Chỉ riêng với ngoại ngữ là bạn có khả năng lấy được số điểm cao hơn trong thời gian ngắn hơn mà thôi. Đối với định cư thì nhanh và nắm bắt cơ hội là yếu tố quyết định, bởi vì số điểm định cư sẽ thay đổi trong tương lai và thường thì nó sẽ có xu hướng ngày càng tăng lên thôi. Nếu như các bạn học tại Canada thì các bạn sẽ được cộng từ 15 đến 30 điểm. Đây là lý do mà nhiều bạn chọn đi định cư bằng con đường du học. Canada thì đặc biệt cực kỳ ưu ái đối với những ai mà có đóng góp cho nền kinh tế và những ai đã hòa nhập tốt với xã hội Canada rồi. Đây là lý do mà các bạn du học sinh Canada và những bạn đang làm việc hợp pháp tại Canada, các bạn đang và sẽ có được những cơ hội mà các bạn khác không thể nào có được. Nếu như bạn có anh chị em ruột
có PR hoặc có quốc tịch Canada thì bạn sẽ được cộng thêm 15 điểm. Nếu như bạn có Arrange Employment hay thường đó, nó là LMIA thì các bạn sẽ được cộng từ 50 đến 200 điểm. Nếu như các bạn có đề cử tỉnh bang, các bạn sẽ được cộng 600 điểm và gần như cầm chắc tấm vé định cư trong tay. Video hôm nay chỉ tới đây thôi, mình hy vọng là có thể giúp ích được cho các bạn. Sắp tới mình sẽ làm những video về chương trình Canadian Experience Class, Federal Skill Worker và các chương trình đề cử tỉnh bang cũng như các chương trình định cư khác. Hy vọng các bạn sẽ ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn. 1, 2, 3 sinh tố khỉ. Các bạn Sawatika. đây là video đầu tiên trong chuỗi video đề định cư start trong thì những người straight entry sẽ cảm thấy wow, what the hell. Yours. Cái gì bạn đạt được các yếu tố Don't worry, you can repeat this one. But remember, when you start a new one, you take breathe for a few seconds and start it. Because that one, you just like look at it and when to cut, and you start. It's very hard to cut in it. ok. Cảm ơn mọi người. Just định.